bước chân thình thịch cúi đầu, bôn ba đây đó dãi dầu nắng mưa. Wow! Cá tươi xem lấy đôi mang, người khôn xem lấy đôi hàng tóc mai. Tóc mai sợi vắn sợi dài, có đâu mặt rỗ đá mài không trơn. Quý vị và các bạn thân mến, mời mọi người cùng chiêm nghiệm những câu ca dao về xem tiếng mạo của con người mà từ xa xưa nhân gian đã truyền miệng lại. Tuy nhiên, có khi đúng, có khi sai. Ví dụ như câu: đàn ông ít tóc thì nhàn, đàn bà ít tóc dở dang duyên tình. Nhưng lại có câu nói ngược lại như thế này: cái sọ cặp như không có tóc, kém công danh lao lực về sau. Chúng ta sẽ cùng theo dõi những câu ca dao sau. Nếu các bạn thấy hữu ích, hãy like và share cho mình các bạn nhé. Má miếng bầu coi lâu càng thắm, mặt chữ điền xấu lắm ai ơi. Tuy nhiên chúng ta lại có câu ngược lại như thế này: má miếng bầu xem lâu muốn chửi, mặt chữ điền tiền rưỡi cũng mua. Chẳng tham nhà ngói rung rinh, tham vì một nỗi anh xinh miệng cười. Miệng cười em đáng mấy mươi, chân đi đáng nén, miệng cười đáng trăm. Chim khôn kêu tiếng rảnh ran, người khôn nói tiếng dịu dàng dễ nghe. Bóng trăng ngã lộn bóng tre, chàng ơi đứng lại mà nghe em thề. Vườn đào vườn lựu vườn lê, con ong vô hút nhụy, con bướm xê ra ngoài. Chàng về nghĩ lại mà coi, tâm tình em ở gương nào soi cho bằng. Đàn ông không râu bất nghỉ, đàn bà không vú lấy gì nuôi con. Đàn ông mà kém bộ râu, văn chương cũng dở, cung hầu đừng mong. Đàn ông miệng rộng thì sang, đàn bà miệng rộng điếc tai xóm giềng. Người khôn con mắt dịu hiền, người dại con mắt láo liên nhìn trời. Đàn ông trán dựng có tài, đàn bà trán dựng lâu đài soi gương. Đàn ông tuổi Tý thì tài, đàn bà tuổi Tý thì hai đời chồng. Giái tai như hột châu thông, có thành có quách dày hồng sắc tươi. Thiệt người phú quý thành thơi, phong lưu tao nhã trên đời chẳng sai. Đàn bà chưa nói đã cười, lương duyên vất vả cuộc đời truân chuyên. Đàn bà không biết nuôi heo là đàn bà nhát, đàn ông không biết buộc lạc là đàn ông hư. Gió đưa 18 lá me, mặt rỗ hoa hòe mà ăn nói có duyên. Giọng nói răm rắp tiếng dư, trai thì can đảm, gái ư gan lì. Gò má mà chẳng cân phân, cuộc đời cam chịu lắm phần lao đao. Hai môi không giữ kín răng, là người yểu tướng, nói năng hỗn hào. Wow! Kẻ nào trống giữa bàn chân, hỏng không đựng đất thì đừng chơi xa. Đàn bà lanh lảnh tiếng đồng, một là sát chồng, hai là hại con. Đàn bà tốt tóc thì sang, đàn ông tốt tóc thì mang nặng đầu. Đàn bà vú lép to hông, đít teo bụng ỏng cho không chẳng cầu. Đàn bà yếu chân mềm tay, làm ăn chẳng được lại hay nõ mồm.
Đàn ông gân trán nổi cao, tính tình nóng nảy ra vào ái ân. Đàn ông không râu bất nghỉ, đàn bà không vú lấy gì nuôi con. Đàn ông mà kém bộ râu, văn chương cũng dở, công hầu đừng mong. Má miếng bầu coi lâu càng thắm, mặt chữ điền xấu lắm ai ơi. Và có những câu lại nói ngược lại như thế này này: má bánh bầu xem lâu muốn chửi, mặt chữ điền tiền rưỡi muốn mua. Má hồng trán bóng có duyên, lương tâm dẫu tốt đừng hòng tuổi cao. Mặt dài tuy nhỏ vui chơi, tai to mặt ngắn chịu lời đắng cay. Mắt dài mày ngắn bất bình, mày dài mắt ngắn đệ huynh vẹn toàn. Mặt đỏ như lửa, thấy bụng chửa cũng sợ. Mặt khó đăm đăm, tát nước dầm không cạn. Mắt ngước chân bước nhẹ nhàng, tướng đi khang nhã rõ ràng hiền nhân. Mắt tròn dưới mí láng sưng, là tên tiểu bác không ngừng chơi đêm. Mí nhỏ như sợi chỉ mảnh, tình trong chưa thắm ngoại tình đã giao. Miệng mà môi dưới trề ra, trai thì trung thủy, gái là đào hoa. Miệng rộng môi mỏng liếc ngang, con gái như thế chẳng màng làm chi. Miệng tu hú ăn lở rú lở rí, môi mỏng hay hớt, môi trớt hay đổ thừa. Môi mỏng nói điêu sai ngoa, mai sau sinh nở con ra hoang đàn. Yes! Móng tay mỏng nhọn cơ cầu, tâm tư hiểm độc hay sâu của người. Ngồi khòm đầu gối qua tai, là người cực khổ chẳng sai chút nào. Ngón tay bàn mỏng kẻ thưa, dù làm cho cố cũng chưa có dầu. Ngón tay thon thon búp măng, tánh tình khoan nhã thơ văn đủ mùi. Đây người dưng đó cũng người dưng, cớ chi nước mắt rưng rưng nhớ hoài. Hai tay ôm vạt áo dài, chậm lên con mắt chậm hoài không khô. Người đen mà ốm lại cao, tóc quăn môi lớn lao đao tháng ngày. Người hiền tại dáng mạo, trắng gạo tại cơm. Người khôn con mắt đen xì, người dại con mắt nửa chì nửa thau. Người mồ hôi nhờn lại khét, đời phận nhiều lao lực về sau. Những cô chưa nói đã cười, chưa đi đã chạy là người vô duyên. Những người béo trục béo tròn, ăn vụng như chớp đánh con cả ngày. Những người chép miệng thở dài, chỉ là sầu khổ bằng ai bao giờ. Ha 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 ha